Spotify trên iPhone, iPad. May thay, Spotify có sẵn một tính năng đơn giản ẩn bên trong ứng dụng cho phép bạn xóa sạch những dữ liệu tạm này. Nó rất hữu dụng trong trường hợp bạn muốn giải phóng không gian lưu trữ cho thiết bị. Ngoài ra, bạn cũng có thể áp dụng cách này để xem lượng không gian ứng dụng Spotify chiếm dụng. Cách xóa dữ liệu bộ nhớ cache của ứng dụng Spotify trên iPhone hoặc iPad để giải phóng không gian. Mở ứng dụng Spotify và sau đó di chuyển đến phần Settings, cài đặt của ứng dụng bằng cách bấm nút hình bánh răng ở phía trên góc phải. Chọn Storage, không gian lưu trữ. Bấm nút Delete cache, xóa bộ nhớ cache. Bấm nút Delete cache, xóa bộ nhớ cache. Một lần nữa từ hộp thoại Delete cache, xóa bộ nhớ cache để xác nhận bạn muốn xóa dữ liệu tạm của ứng dụng Spotify. Lượng không gian ứng dụng Spotify chiếm dụng nhiều hay ít tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố, bao gồm thói quen sử dụng Spotify của người dùng, chất lượng nhạc bạn chọn, và rất nhiều yếu tố khác. Ca Tiếu, theo OSX Daily.